Chào mừng tất cả các anh em đến với kênh của Shop Điện Máy. Nếu anh em thấy video hay thì hãy ấn nút like và đừng quên ấn nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất của shop. Shop Điện Máy xin kính chào toàn thể các anh em thợ cũng như toàn thể các anh em đang quay trở lại cái video ngày hôm nay của em. Thì hôm nay thì em giới thiệu chia sẻ đến toàn thể các anh em đó là một cái chiếc máy hàn tích 250A của hàng Gia-Xích. Đấy, cái mã nó tích 250A W227. Thì đây là một cái mẫu máy dòng mới cũng như là cái gáy này nó về cái đây mấy tháng rồi. Thì hôm nay bán thì có test cho khách thì cũng là review rồi mới giới thiệu đến toàn thể các anh em. Thì cũng một số anh hỏi thì bây giờ hôm nay mình cũng mới lên cái video được để cho anh em xem. Thì đây là một cái hàng chính hãng của Gia-Xích nhá, do Welcome phân phối. Rất nhiều anh em đã biết rồi, mà không cần giới thiệu nhiều. Ở đây bên này em cho anh em nhìn qua chiếc máy này. Đấy, đây là chiếc thùng. Đấy, cái mã của nó đây tích 250 W227. Đấy, thì đằng mặt trước này, đây là đằng mặt trước. Đấy, tổng thể cho anh em nhìn cái máy. Đằng sau, trước đằng sau có chắn, có cái lớp đen đen này nhìn nó rất là chắc chắn. Đây là cái tem bảo hành điện tử nhá, chứng minh là hàng chính hãng. Đấy, bảo hành 18 tháng. Đấy, thì đằng sau này, đằng sau có cái công tắc quạt, dây cáp. Đấy, thì quay trở lại với đằng trước. Đấy, thì đằng trước này con này rất là nhiều núm, thì cùng anh giới thiệu cùng đến toàn thể các anh em. Thì đây là cái dòng hiển thị dòng hàn. Đấy, đây là đèn báo có điện. Đấy, trên này đèn báo quá nhiệt quá tải. Bên này là cái nút công tắc là chuyển hàn tích. Thì ở đây nó đều dùng bằng nút ấn nhá. Thì đây để máy em hơi mờ. Thì đây em ấn nút sang hàn chế độ hàn tích này thì nó mới hiển thị là chữ năng 2T 4T. Mình để 2T 4T. Đấy, chức năng 2T là hàn, tức là hàn tích bình thường. Còn 4T chẳng anh bấm ngay cứ thế nó chạy luôn, tức là nó hàn liên tục không thể ngắt được. Đấy, thì tức là dùng cho các anh em hàn nhôm. Đấy, đã khá như vậy. Còn nếu anh em nào biết nhiều hơn thì lên Google đánh thử 2T 4T. Đấy, còn tiếp theo đây là núm điều chỉnh dòng hàn này. Đây là nó có một cái núm, cái này nhân điều chỉnh chữ này là nó điều chỉnh ga, tức là điều chỉnh khí đấy. Cái này như điều chỉnh khí, còn cái này là điều chỉnh trễ khí. Đây nó ghi là 0 đến 5m, tức là 5 giây cái thời gian trễ khí. Thì nhìn cái trễ khí là sau khi các anh em ngắt mối hàn, tức là anh em không hàn nữa thì sau khoảng ở đây nó từ 0 đến 5 giây thì nó sẽ ngắt. Thì nhiều anh em sợ tiết kiệm khí hay là như thế nào ấy, thì đây là cái con này thì nó đặc thù là bây nó chuyển đây này, bao nhiêu giây nó hiển thị luôn này. Đấy, anh em thấy không, ở đây nó hiển thị luôn 1,2 bao nhiêu giây, nên nhìn đây em nhảy đâu. Đây, mình để bên này 2,5 giây là ngắt, còn bên này là 4, 5. Cái này nó điều chỉnh theo điều chỉnh khí. Đấy. Còn cái này là thời gian trễ khí nhá anh em nhé. Đấy, 3 cái nút công tắc. Thì đây là dưới này cũng cổng, như là cổng hàn que và hàn tích đây rồi, chả cần giới thiệu nhiều, cái dòng này các anh em biết hết rồi. Đấy, nhìn tổng quan về chiếc máy rất là đẹp luôn. Đấy, hàng chính hãng, bảo hành 18 tháng. Thì con này thì có thể hàn que 4 liên tục. Đấy, con này có thể hàn que 4 liên tục. Trọng lượng của máy nó tầm 8, em thấy nó tương đối nặng, cũng khỏe, tầm gần 8 cân này, tương đối nặng, như em áng nó tầm đấy. Đấy, thì vừa rồi em cũng quên phụ kiện. Thì phụ kiện của đi máy thì đi theo máy là gồm những cái gì? Đó là một cái đồng hồ. Riêng cái dòng 250 thì nó tặng theo đồng hồ nhá, một cái đầu cốt này để ấy hàn que. Thì nó chưa cho dây và kìm hàn. Còn đây là một cái túi pep chụp chia khí và cái kẹp kim. Đấy, cái này khá để hàn tích. Đây là dây súng hàn tích này, dài 4m nhá. Dây W26. Đây. 4m. Đấy, đi theo máy luôn. Đây là cái dây dẫn khí. Đấy, trong này nó có cả cái đai sẵn rồi nhá. Đai siết khí siết sẵn này đầy đủ hết rồi anh em. Đấy, kẹp mát 3m. Đấy, kẹp mát đây. Đấy, thì con này thì nó có thể hàn được cái que hàn từ 2,5 đến que 4 ly. Đấy, thì con này nếu anh em nào phang 3 ly 2 hoặc là 4 ly nhiều thì là quá tuyệt vời luôn. Vừa nãy em cũng đốt thử 3 ly 2 đây, của em 3 ly 2 đây. Em nói với các anh em là nó khủng, cũng thấy nó đốt cháy phào lắm. Đây em điều chỉnh để dòng hàn que nhá. Đấy, điều chỉnh để hàn que. Còn mình điều chỉnh dòng hàn. Đây nó là 250. Đây.
Ô, sau này nó hiển thị đến 230 nhỉ? Đi về. Dễ hiểu có sao không? Vừa rồi thì mình cũng gọi điện thử hỏi mấy anh kỹ thuật thì mấy anh nói là cái con mà này thì nếu điều chỉnh ở dòng hàn que ấy, thì dòng của nó chỉ đến 200 max là 230, còn hàn tích thì vẫn về là 250 bình thường nhá anh em nhá, thì nó không vấn đề lỗi liếc gì cả. Đấy, mình cũng băn khoăn thì mình vừa gọi điện hỏi thử rồi. Ok. Thế bây giờ mình sẽ thử điều chỉnh và hàn thử cái que hàn 3 ly 2 cho tất cả anh em xem nhé. Thì cái dòng này thì hàn cực kỳ ngon rồi, tiền nào của đấy. Đây, mình để thử 100. Đấy, và mình đốt thử que 3 ly 2 cho anh em xem. Cái này em đốt hàn khá là nhiều, khá là khỏe anh ạ. Khỏe lắm, cháy êm. Mình thử tăng dòng xem nào, cho nó một tí nữa cho nó khỏe. Mình đốt vặn kịch xem nào, mình thử vặn kịch cho nó. 3 ly 2 đấy, cháy không? Chưa không? Mẹ, con này nó khỏe anh em ạ. Em chắc thì để 140 đốt 3 ly 2 vẫn khỏe, sáng lắm. Con này thì nó khỏe rồi, dòng mạch này nó khỏe lắm. Khỏe lắm. Đấy. Nếu mà anh em nào thích thì liên hệ với shop điện máy nhá. Đấy, số điện thoại ở bên góc màn hình. Đấy, ok. Thì em có gì thì cứ liên hệ với em. Thì chiếc máy hàn tích này thì có thể ở cái chế độ hàn que của nó thì có thể hàn ở cái que từ 2,5 đến que 4. Đấy, thì hàn liên tục ở que 3 ly 2, que 4 còn 80%. Đấy, thì nói chung là em cảm giác nó rất là khỏe. Và em đã test hàn thử rồi. Thì còn đối với hàn tích thì nó có thể hàn ở cái que từ 1,6 đến que 2.4. Đấy, thì hàn ở cái vật liệu dày từ 0,5 đến 8 mm và hàn đẹp ở 5 mm. Đấy, thì nếu mà anh em nào có nhu cầu mà mua chiếc máy hàn này thì cứ liên hệ với số điện thoại của bên góc màn hình của shop điện máy chúng em, thì lúc nào cũng có người nghe máy. Và đặc điểm là rất nhiều anh em đã mua con của em con này rồi thì rất là khen về đặc điểm, ưu điểm của nó là gọn nhẹ và khỏe, tiết kiệm. So với cái dòng trước đây, cái dòng trước đây nó hơi nặng hơn. Con này nó nặng khoảng em bán khoảng nó tầm 8 cân.